bệnh tiểu đường và cách phòng chữa. Sẽ giới thiệu đến các bạn ngay sau đây chương chính. Chữa trị tiểu đường bằng insulin. 224. Dạng bệnh nhân tiểu đường nào cần được chữa trị bằng insulin? 1. Bệnh nhân tiểu đường phụ thuộc insulin tiếp 1. Cho dù không có hội chứng nhiễm độc toan ceton, đều phải kiên trì chữa trị bằng insulin. 2. Bệnh nhân tiểu đường dạng không phụ thuộc insulin tiếp 2. Nếu vì lý do cảm cúm, phẫu thuật, bị thương, tắc nghẽn cơ tim cấp tính, bị sốc, xảy ra nhiễm độc toan ceton, cần phải chữa trị bằng insulin cho đến khi tình trạng sốc được giải tỏa, bệnh tình chuyển biến tốt thì mới có thể dừng thuốc. 3. Bệnh nhân tiểu đường kèm theo các biến chứng mãn tính như võng mạc, thận, thần kinh, xơ cứng gan, hoại thư chi dưới hoặc bệnh tim do tiểu đường thì nên chữa trị bằng insulin. 4. Đối với bệnh nhân tiểu đường dạng không phụ thuộc insulin đã áp dụng biện pháp khống chế ăn uống một cách chặt chẽ và uống thuốc hạ đường huyết nhưng không thấy hiệu quả, đường huyết tăng rõ rệt, bệnh tình khó bề khống chế thì có thể thử chữa trị bằng insulin, nhưng cần chú ý liều lượng insulin sử dụng không được quá lớn để tránh xảy ra kháng insulin. 5. Bệnh nhân tiểu đường nữ thời kỳ chữa đẻ, để bảo đảm cho thai nhi phát triển bình thường và tránh hiện tượng trẻ sơ sinh sau khi sinh bị tụt đường huyết thì có thể chữa trị bằng insulin. 6. Bệnh nhân tiểu đường kèm theo bệnh lao phổi gây hao mòn sức khỏe thì phải sử dụng insulin liên kết chữa trị bệnh lao. 7. Đối với bệnh nhân tiểu đường cao tuổi có biểu hiện gầy còm suy dinh dưỡng rõ rệt và bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi chậm lớn thì nên chữa trị bằng insulin. 8. Bệnh nhân tiểu đường thứ phát thì thể, bệnh nhân tiểu đường có bệnh căn từ tụy thì nhất thiết phải chữa trị bằng insulin. 9. Bệnh nhân tiểu đường có triệu chứng hôn mê do tăng áp lực thẩm thấu và nhiễm độc axit lactic thì nên dùng insulin để chữa trị. 225. Hiện trên lâm sàng đang sử dụng những loại insulin nào? Các loại đó có đặc điểm gì? Căn cứ vào thời gian bắt đầu phát huy hiệu lực và thời gian duy trì hiệu lực của insulin, có thể chia insulin ra làm 3 loại: hiệu lực ngắn hạn, hiệu lực trung hạn và hiệu lực dài hạn. 1. Loại hiệu lực ngắn hạn. Insulin phổ thông Atrabit HM. Sử dụng tương đối rộng rãi, thường được tổng hợp hòa chế từ insulin dê, lợn hoặc hỗn hợp cả hai loại, không chứa protein dầu cá, có thể làm thuốc tiêm dưới da, cơ bắp hoặc tĩnh mạch, sau khi tiêm nhanh chóng được hấp thụ vào máu. Bắt đầu phát huy hiệu lực từ nửa giờ đến 1 giờ sau khi tiêm. Nồng độ đỉnh cao từ 2 đến 4 giờ sau khi tiêm. Thời gian duy trì hiệu lực từ 4 đến 6 giờ. Tiêm tĩnh mạch phát huy hiệu lực nhanh nhất, thời gian duy trì hiệu lực càng ngắn. Dung dịch nhũ tương kẽm insulin nửa chậm Biosulin R là chế phẩm insulin sinh vật lấy từ bò, lợn, nhìn bên ngoài vẫn đục, có thể trộn lẫn với insulin chính quy để dùng tiêm dưới da hoặc tiêm cơ bắp. Sau khi tiêm 1 đến 3 giờ thì bắt đầu phát huy tác dụng, nồng độ cao nhất từ 2 đến 8 giờ sau khi tiêm, duy trì hiệu lực từ 12 đến 16 giờ. 2. Loại hiệu lực trung hạn. Insulin gene protein dầu cá thấp insulatase, gọi tắt là NBH, là chế phẩm sinh vật có nguồn gốc từ bò, lợn hay là hỗn hợp cả hai loại. Nhìn bên ngoài vẫn đục, chỉ có thể dùng để tiêm dưới da hoặc cơ bắp. Trong NBH protein dầu cá hoàn toàn kết hợp với insulin, nhưng sau khi tiêm thì insulin và protein dầu cá dần dần tách khỏi nhau và được hấp thụ từ từ, bắt đầu gây hiệu lực 3 đến 4 giờ sau khi tiêm. Thời gian cao điểm từ 6 đến 12 giờ sau khi tiêm. Thời gian duy trì hiệu lực tương đối dài, 24 đến 48 giờ. NBH có thể trộn lẫn với insulin để dùng. Do trong NBH thì toàn bộ protein dầu cá kết hợp với insulin, vì vậy khi trộn NBH với insulin thì tùy theo tốc độ hấp thụ của từng loại để phát huy tác dụng. Dung dịch nhũ tương kẽm insulin chậm Biosulin N là chế phẩm sinh vật insulin có nguồn gốc từ bò, lợn hoặc hỗn hợp cả hai loại. Nhìn bề ngoài vẫn đục, có thể trộn lẫn với insulin chính quy để tiêm dưới da hoặc cơ bắp. Bắt đầu phát huy hiệu lực sau khi tiêm từ 3 đến 4 giờ. Thời gian đỉnh cao là 6 đến 12 giờ sau khi tiêm. Thời gian duy trì hiệu lực từ 24 đến 48 giờ. 3. Loại hiệu lực dài hạn. Insulin gene protein dầu cá Umulinzin, gọi tắt là BZI, là chế phẩm insulin sinh vật có nguồn gốc từ bò, lợn hoặc hỗn hợp giữa hai thứ, nhìn bề ngoài có dạng nhũ tương màu trắng, dùng để tiêm dưới da và cơ bắp. Sau khi tiêm 4 đến 6 giờ thì bắt đầu phát huy hiệu lực, đỉnh cao là từ 14 đến 24 giờ sau khi tiêm. Thời gian duy trì hiệu lực từ 36 giờ trở lên. Insulin đặc biệt chậm. Biosulin L là chế phẩm insulin sinh vật có nguồn gốc từ bò, lợn, nhìn bên ngoài vẫn đục, có thể trộn với insulin chính quy để dùng tiêm dưới da hoặc cơ bắp. Sau khi tiêm 4 đến 6 giờ thì bắt đầu phát huy hiệu lực, thời gian đỉnh cao từ 18 đến 24 giờ sau khi tiêm,
thời gian duy trì hiệu lực từ 36 giờ trở lên. 226. Sử dụng insulin phổ thông như thế nào? Insulin phổ thông phát huy hiệu quả nhanh, nhưng thời gian duy trì hiệu lực ngắn, có thể dùng tim tĩnh mạch, do đó trong lâm sàng thường sử dụng insulin phổ thông vào các việc dưới đây. Mời các bạn cùng theo dõi. 1. Do insulin phổ thông phát huy hiệu quả nhanh, thời gian tác dụng ngắn, dễ nắm vững liều lượng sử dụng, nên đại bộ phận bệnh nhân tiểu đường, kể cả người lần đầu sử dụng insulin, cũng đều dùng insulin phổ thông. Từ đó, mày mò ra liều lượng thích hợp nhất. Nhưng cũng vì thời gian tác dụng của loại này ngắn, nên phải tiêm ngay trước 3 bữa ăn hàng ngày, người sử dụng lâu dài không thích hợp lắm. 2. Insulin phổ thông có thể truyền tĩnh mạch. Truyền tĩnh mạch thì thuốc phát huy hiệu lực càng nhanh. Do vậy, trong các ca cấp cứu nhiễm độc axit ketonic hoặc hôn mê do tăng áp lực thẩm thấu thì đều sử dụng insulin phổ thông. 3. Đối với bệnh nhân cho dù thuộc tiếp 1 hay tiếp 2, nhưng kèm theo các triệu chứng nghiêm trọng như viêm nhiễm bị thương, mổ, chữa đẻ, tắc nghẽn cơ tim thì đều phải chữa trị bằng insulin phổ thông. 4. Bệnh nhân tiểu đường nếu kèm theo các biến chứng mãn tính như xuất huyết đáy mắt, thận, viêm dây thần kinh đầu mút, bệnh bàng quang dạng thần kinh đều được chữa trị bằng insulin phổ thông. 227. Sử dụng insulin hiệu lực trung hạn như thế nào? Đối với các loại insulin hiệu lực trung hạn thì trong lâm sàng thường sử dụng loại insulin Synprotein dầu cá trung tính. Do insulin hiệu lực trung hạn phát huy hiệu lực tương đối chậm, thời gian cao điểm xảy ra sau khi tiêm từ 6 đến 12 giờ. Do vậy, nếu sử dụng riêng lẻ insulin Synprotein dầu cá trung tính thì rất khó khống chế đường huyết sau bữa ăn sáng, nên trong lâm sàng thường được sử dụng chung với insulin phổ thông. Trong loại insulin này thì Synprotein dầu cá hoàn toàn kết hợp với insulin, không có phần nào thừa chưa kết hợp cả. Nên sau khi nó được trộn với insulin phổ thông thì nó vẫn được hấp thụ riêng lẻ và phát huy hiệu lực riêng lẻ theo từng loại. Về điểm này, cần đưa ra tính toán về thời gian phát huy tác dụng của nó. Ngoài ra, nếu cần trộn insulin phổ thông với insulin hiệu lực trung hạn để sử dụng, thì dùng khi nào trộn khi đó, tránh trộn sẵn để lâu sẽ xảy ra phản ứng hóa học, ảnh hưởng đến hiệu quả sử dụng. 228. Sử dụng insulin hiệu lực dài hạn như thế nào? Hiện nay, loại insulin hiệu lực dài hạn được sử dụng nhiều ở Trung Quốc là loại insulin Synprotein dầu cá, viết tắt là BZI. Trong mỗi viên BZI đều chứa một lượng Synprotein dầu cá. Nó còn có khả năng kết hợp với một đơn vị insulin phổ thông để chuyển đổi thành insulin hiệu lực dài hạn. Vì vậy, khi trộn insulin hiệu lực dài hạn với insulin phổ thông thì cần phải chú ý đến điểm này. Do insulin hiệu lực dài hạn được hấp thụ và phát huy tác dụng rất chậm, nên không đạt hiệu quả về mặt khống chế đường huyết sau bữa ăn sáng, nên không thể sử dụng riêng lẻ insulin hiệu lực dài hạn. Cũng vì trong insulin hiệu lực dài hạn chứa một lượng dư protein dầu cá, nên không được dùng để tiêm tĩnh mạch trong lâm sàng, cần chú ý khi sử dụng. 229. Khi mới sử dụng insulin lần đầu nên ước tính liều lượng như thế nào? Căn cứ vào tình hình bệnh trạng, khi chuẩn bị sử dụng insulin thì trước hết nên kiểm soát chế độ ăn theo định lượng và thời gian trong vòng 3 đến 7 ngày. Theo dõi đăng ký lại hàm lượng đường trong nước tiểu trước các bữa ăn. Căn cứ vào số dấu cộng biểu hiện hàm lượng đường niệu để tính toán ra liều lượng insulin cần dùng. Cách tính là cứ mỗi dấu cộng thì cấp 4 đơn vị insulin. Cụ thể thì căn cứ vào hàm lượng đường niệu vào trước bữa ăn trưa, tức là buổi trưa mỗi ngày để xác định liều lượng insulin trước bữa ăn sáng. Còn hàm lượng đường niệu trước bữa cơm tối của ngày hôm trước, tức là buổi chiều mỗi ngày để quyết định liều lượng insulin dùng trước bữa trưa. Căn cứ vào hàm lượng đường niệu tối hôm trước và hàm lượng đường niệu trước khi đi ngủ của tối hôm trước và hàm lượng đường niệu trước bữa ăn sáng của ngày hôm sau để xác định liều lượng insulin uống trước bữa cơm tối. Ví dụ, bệnh nhân họ Trương, đường niệu trước bữa ăn sáng là 2 dấu cộng, trước bữa ăn trưa là 3 dấu cộng, trước bữa ăn tối là 2 dấu cộng, trước khi đi ngủ là 2 dấu cộng. Như vậy, liều lượng insulin sử dụng trước bữa ăn sáng là 12 đơn vị, trước bữa ăn trưa là 8 đơn vị, trước bữa ăn tối là 8 đơn vị. Còn việc tiêm dưới da là 15 đến 30 phút trước bữa ăn. Theo liều lượng này, sử dụng từ 3 đến 5 ngày, sau đó căn cứ vào tác dụng hiệu quả của insulin về mặt thời gian và sự thay đổi của hàm lượng đường trong nước tiểu để điều chỉnh. Nguyên tắc để nắm được liều lượng insulin là liều dùng từ nhỏ đến lớn, điều chỉnh từng bước để tiến tới xác định một liều lượng lý tưởng nhất. Thông thường, liều lượng sử dụng trong thời gian duy trì thường nhỏ hơn liều lượng sử dụng trong giai đoạn khống chế. Vì nói chung, trong giai đoạn chữa trị đầu tiên thì bệnh tình thường tương đối nặng, tức là tình trạng hàm lượng đường huyết cao trong một thời gian dài, công năng tiết insulin bị suy giảm, kháng thể insulin trong máu hơi nhiều. Sau khi sử dụng một liều lượng lý tưởng khống chế được bệnh tình, làm cho công năng tiết insulin được phục hồi, kháng thể insulin trong máu đã được giảm bớt, thì dần dần giảm bớt liều lượng insulin.
cho đến khi lượng dùng bé nhất mà vẫn khống chế được bệnh tình, đó chính là liều lượng duy trì dành cho người bệnh sử dụng về lâu về dài sau này. Còn một biện pháp khác, đó là căn cứ vào định lượng đường niệu của bệnh nhân trong vòng 24 giờ để xác định liều lượng. Cách tính toán cụ thể là cứ 2 gam đường trong nước tiểu thì dùng 1 đơn vị insulin phổ thông. Ví dụ, bệnh nhân hỏi Lưu định lượng đường trong nước tiểu 24 giờ là 60 gam, có nghĩa là mỗi ngày phải cấp 30 đơn vị insulin phổ thông. Đó là tổng hợp lượng insulin dùng cho cả ngày. Nhưng khi ứng dụng vào thực tế thì nên phân ra bữa sáng, bữa trưa, bữa tối. Mỗi bữa dùng bao nhiêu? Trong đó, bữa sáng thường nhiều hơn bữa trưa và bữa tối. Với ví dụ trên thì có thể áp dụng bữa sáng 12 đơn vị, bữa trưa 8 đơn vị, bữa tối 10 đơn vị, tiêm dưới da 15 đến 30 phút trước bữa ăn. Phương pháp này chỉ thích hợp với bệnh nhân tiểu đường mà bệnh tình tương đối ổn định. Định lượng đường trong nước tiểu mỗi ngày không quá 100 gram. Với những bệnh nhân tiểu đường bị nhiễm toan ceton thì trước hết phải dùng liều lượng lớn để giải tỏa keton body, khắc phục nhiễm độc axit. Khi nào bệnh tình ổn định không còn hội chứng nhiễm độc nữa thì mới dần dần giảm xuống đến liều lượng duy trì. Do đó, có nhiều yếu tố ảnh hưởng tới hàm lượng đường trong máu. Cho nên, sự dao động của đường huyết không phải là trước sau như một, chẳng hề thay đổi. Vì vậy, việc xác định liều lượng insulin không thể giống như đối với các loại thuốc khác theo một quy luật nhất định nào đó, mà phải linh hoạt để biến hóa tùy theo từng người bệnh, cũng như diễn biến bệnh tật của người đó, nghĩa là phải điều chỉnh kịp thời. Ví dụ, trong trường hợp bình thường thì liều lượng đó tỏ ra thích hợp, nhưng khi cơ thể mệt mỏi, tâm trạng kích động hay bị cảm cúm, bị thương, công năng đảo tụy dần dần được phục hồi. Lúc đó cần giảm liều lượng insulin, nếu không thì bệnh nhân có thể xảy ra tụt đường huyết. Khi giảm liều lượng cần chú ý giảm từ từ từng bước, không được giảm đột ngột, tránh gây ra phản ứng. Đối với bệnh nhân tiểu đường có triệu chứng nhiễm toan ceton, viêm nhiễm, bị thương hoặc bị sốc, nghĩa là sử dụng insulin với liều lượng lớn, thì phải chờ khi các triệu chứng này đi qua sẽ giảm mức độ lớn liều lượng insulin, nếu không giảm nhanh thì sẽ xảy ra tụt đường huyết. 231. Chữa trị tiểu đường bằng insulin có ý nghĩa gì? Thông thường insulin được lấy từ tụy tạng của trâu bò, riêng ở Trung Quốc phần lớn lấy insulin ở tụy tạng của lợn. Hiện nay người ta cũng đã tổng hợp được insulin nhân tạo. Kể từ khi insulin ra đời đến nay, nó đã góp phần to lớn nâng cao tỷ lệ sinh tồn cho bệnh nhân tiểu đường, hạ thấp được các biến chứng phát sinh, cống hiến rất đáng kể cho cuộc sống con người. Tuy nhiên, insulin không thể chữa trị tận gốc bệnh tiểu đường. Đối với người bệnh tiểu đường phát sinh thêm nhiều chứng bệnh khác, hoặc khi uống thuốc hạ đường không mang lại kết quả như mong muốn, thì nên sử dụng insulin. Đặc biệt đối với bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi và bệnh nhân thanh thiếu niên dạng phụ thuộc insulin, thì hiển nhiên phải chữa trị bằng insulin. Nói cách khác, đó là loại thuốc thay thế suốt đời, để đảm bảo cho cơ thể trở về trạng thái phát dục sinh trưởng bình thường. 232. Chữa trị tiểu đường bằng insulin hay xảy ra những phản ứng xấu nào? Có 6 phản ứng xấu xảy ra khi chữa trị tiểu đường bằng insulin, sẽ giới thiệu đến các bạn nội dung này ngay sau đây. Mời các bạn theo dõi. 1. Phản ứng tụt đường huyết thường xảy ra vào thời điểm sau khi tiêm insulin đến hồi thuốc tác động mạnh nhất, hoặc sau khi tiêm insulin không kịp thời ăn cơm thì hay bị tụt đường huyết. 2. Phản ứng dị ứng với insulin. Thông thường trước đó đã dùng thuốc vài 3 tuần, nay dùng lại thì bị tụt đường huyết. Cũng có thể xảy ra với bệnh nhân lần đầu tiên sử dụng insulin. Phản ứng cục bộ là biểu hiện. Vị trí tiêm có cảm giác đau nhói, nóng rát hoặc ngứa ngáy. Một số bệnh nhân chỗ đó sưng tấy rất to, hoặc nổi mẩn đỏ cứng, cá biệt nổi mòng nước. Phản ứng toàn thân là biểu hiện nổi bề đai khắp người hoặc tím tái từng đám, sưng xỉa mặt và khoang miệng sưng niêm mạc có thể dẫn đến khó thở và triệu chứng dạ dày ruột. Tuy nhiên phản ứng toàn thân ít khi xảy ra. 3. Sau khi chữa trị bằng insulin, tỷ lệ bệnh nhân xảy ra suy dinh dưỡng mỡ chèn 3 đến 10%, thông thường hay xảy ra đối với bệnh nhân nam và bệnh nhân đứng tuổi. Dạng phản ứng lớp mỡ dưới da teo tóp thì hay xảy ra với bệnh nhân nhỏ tuổi và bệnh nhân nữ thời gian chữa đẻ. Ngoài ra, bệnh nhân tiểu đường không nên chọn vị trí tiêm vào chỗ có chai sần trên da, tiêm vào đó thuốc sẽ không được hấp thụ tốt, vị trí tiêm cũng phải thường xuyên thay đổi. 4. Một số bệnh nhân tiểu đường sau khi chữa trị bằng insulin hay xảy ra phù thủng ở mặt và tay chân. Điều này có thể liên quan đến việc ứng dụng insulin để khống chế bệnh tình một cách quá nhanh. 5. Nếu do sử dụng insulin không thỏa đáng, gây ra tụt đường huyết, thì bệnh có thể trở lại, tức là xuất hiện tăng đường huyết. 6. Thời kỳ đầu chữa trị bằng insulin, thì hiện tượng đường huyết lên xuống có liên quan đến triệu chứng lệch khúc xạ mãn cầu. Sau khi bệnh được khống chế thì triệu chứng này sẽ hết. 233. Thế nào gọi là chống chỉ định insulin? Chống chỉ định insulin có nghĩa là
Bắt buộc phải dùng liều lượng insulin vượt quá mức bình thường thì mới tạo được phản ứng ngang mức bình thường. Bệnh nhân được mổ cắt tụy tạng. Nói chung, mỗi ngày cần cung cấp lượng insulin 4 đến 50 đơn vị. Người bình thường mỗi ngày cũng chỉ tiết ra 24 đến 48 đơn vị insulin. Có người chủ trương, đối với bệnh nhân mỗi ngày phải cung cấp từ 100 đơn vị insulin trở lên thì được gọi là chống chỉ định insulin. Tài liệu thông báo cá biệt có những bệnh nhân phải cung cấp mỗi ngày 1.000 đơn vị insulin, thậm chí nhiều hơn thì mới tạo ra được phản ứng bình thường. 234. Vì sao bệnh nhân tiểu đường sau khi dùng insulin thì lượng nước tiểu không tăng nhưng đường trong nước tiểu lại tăng? Nếu trong lâm sàng gặp phải trường hợp như thế thì chớ có nông nổi tăng liều lượng insulin, tránh xảy ra hậu quả xấu. Cần phải xem xét đến khả năng do sử dụng insulin quá nhiều làm cho lượng đường huyết hạ xuống. Bắt buộc cơ thể phải huy động khả năng tăng đường huyết để cố gắng duy trì mức đường huyết. Kết quả là chỉnh sửa quá đà, quá mù ra mưa. Tức là lượng nước tiểu không tăng nhưng đường huyết và đường niệu đều tăng. 235. Bảo quản các loại insulin như thế nào? Nắm vững các cách bảo quản insulin để giữ nguyên giá trị hiệu lực của thuốc có ý nghĩa rất lớn về mặt vận dụng thuốc một cách khoa học nhằm phát huy tối đa hiệu lực của thuốc. Thông qua đo kiểm hóa nghiệm trên lâm sàng cho thấy, ở nhiệt độ 5 độ C, tức là nhiệt độ trong tủ lạnh, thì có thể bảo quản thuốc insulin loại hiệu lực trung hạn và dài hạn trong thời gian 3 năm. Hiệu lực thuốc này không hề suy giảm. Nhưng nếu uống insulin chính quy để 3 tháng thì hiệu lực đã bị xuống cấp. Nếu đến 3 năm thì hiệu lực xuống cấp 20%. Còn loại insulin NPH và BZI nếu bảo quản ở 25 độ C trong vòng 3 năm, hiệu lực vẫn không thay đổi đáng kể. Loại insulin Biosulin nếu bảo quản ở 25 độ C thì để được 2 năm. Sau 30 tháng, hiệu lực suy giảm nhẹ, màu sắc và kết cấu cũng đều bị biến đổi. Nếu để ở 55 đến 60 độ C thì tất cả các loại insulin đều mất hiệu lực. Ngoài ra, không nên xử lý đông lạnh đối với insulin. Nhiệt độ quá thấp sẽ làm cho insulin thay đổi tính chất. Trong vận chuyển, tránh để nhiệt độ lên quá cao làm cho thuốc mất hiệu lực. Giới thiệu nội dung chương chính, chữa trị tiểu đường bằng insulin. Chân thành cảm ơn quý thính giả đã lắng nghe quyển sách Bệnh tiểu đường và cách phòng chữa. Quyển sách này thực hiện được là nhờ sự tài trợ của thí chủ Viên Thị Ngọc Trâm. Thí chủ Ngọc Trâm có lời nhắn nhủ: cầu mong cho người người có cuộc sống mạnh khỏe, an lành và hạnh phúc. Khi bạn gặp những trở ngại và bế tắc, bạn cần một lời giải đáp để tìm ra lối thoát cho cuộc đời mình, hay cần một lời tư vấn trước một quyết định quan trọng. Hy vọng tôi có thể giúp bạn.